Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đợt sốt nhiệt kỷ lục đã khiến nhiều quốc gia châu Âu chạm ngưỡng trên 37 độ C, được dự báo còn nóng hơn sự kiện diễn ra vào năm 2003 khiến 15. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Không người thiệt mạng. Các quốc gia tại châu Âu đang phải hứng chịu một đợt nắng nóng được đánh giá là kinh khủng nhất lịch sử, phá bỏ mọi kỷ lục từ trước đến nay. Pháp, Đức, Ba Lan và Tây Ban Nha, nhiệt độ đã gần hoặc vượt quá 37,8 độ C. Thậm chí, tại nơi nổi tiếng có khí hậu ôn hòa như Thụy Sĩ cũng có thời điểm nhiệt độ vượt quá con số 31, nền nhiệt được đánh giá là địa ngục, khiến ai nghe cũng thấy rùng mình. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhưng theo một nhà khí tượng học thì mọi người có lẽ sẽ còn thấy sợ hơn nữa nếu như được nhìn thấy bản đồ nhiệt của châu Âu lúc này. Bởi lẽ nó không khác gì một chiếc đầu lâu đang hết cả. Tấm bản đồ nhiệt châu Âu ở phần hiển thị lãnh thổ nước Pháp cụ thể. Tấm ảnh trên do nhà khí tượng học người Pháp Ruben Halali đăng tải lên Twitter. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nó được nằm trong bản đồ nhiệt đăng tải tại trang web Meteo.ke, vốn dùng để dự đoán nhiệt độ trải rộng trên khắp châu Âu. Khi đang quan sát, Halali nhận thấy bản đồ nhiệt tại Pháp tình cờ thay trông lại cực giống một chiếc đầu lâu, và cũng giống cả bức họa Thedeum, tiếng thép, của danh họa người Na. VS Phát Băng cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. 15 năm qua tôi chưa bao giờ thấy thứ gì giống như vậy, Halali cho biết. Theo Ryan Dupont, người phát ngôn của Meteo.ke, tấm bản đồ trên được thiết lập nhờ dữ liệu thực tế từ hệ thống dự báo thời tiết toàn cầu của Hoa Kỳ. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuy nhiên, cô cũng nhấn mạnh rằng hình ảnh chiếc đầu lâu trên chỉ là sự trùng hợp. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel chỉ là tình cờ chúng ta thấy hình ảnh giống cái hộp sọ thôi. Có nhiều bản đồ khác trên trang của chúng tôi, và bạn có thể thấy một vài hình ảnh lạ trong đó, tùy theo trí tưởng tượng. Ở thời điểm hiện tại, nhà chức trách tại Pháp và các quốc gia châu Âu đưa ra thông báo nhiều trường học đã phải đóng cửa vì nắng nóng, kèm theo mật độ giao thông bị hạn chế. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thời gian mở cửa của các bể bơi và công viên nước cũng được nới rộng nhằm giúp người dân tránh nóng tốt hơn. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo cơ quan khí tượng thủy văn Pháp Meteo, rằng nắng nóng xuất hiện ở châu Âu đến từ một khối không khí ở sa mạc Bắc Phi tràn lên, có khả năng khiến nền nhiệt trên khắp châu Âu chạm ngưỡng 40 độ C. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo dự đoán, đợt không khí nóng lần này có thể vượt qua cơn sốt nhiệt vào năm 2003, sự kiện đã khiến cho 15. Không người thiệt mạng. Nhà chức trách đang rất cố gắng để thảm kịch tương tự không xảy ra. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tham khảo AOL Business Insight.